Thank you for inviting me to be here. Tôi xin cảm ơn quý vị đã mời tôi đến đây hôm nay. We've been coming very infrequently for the last 20 years. 20 năm qua thì tôi lâu lâu đến đây đến nhà thờ này. And the new little children I don't recognize. Những cái đứa trẻ em này tôi không có nhận ra mặt. And some of the youngins have gotten older. Và những người lớn thì cũng thấy già hơn hồi xưa. And some of the others, like me, we're getting very old. Và những người như tôi thì còn già hơn nữa. But Pastor Ye is our elder. Nhưng mà một sư Ye thì là lớn nhất đó vậy. I think the reason he asked me to speak on Mother's Day is because Mother's Day started in America. Tôi nghĩ cái lý do mà một sư Ye mời tôi để nói về cái ngày lễ mẹ hôm nay là vì cái ngày lễ mẹ này là nằm cái đất Mỹ. Now, correct me if I'm wrong, but I don't believe you celebrate Mother's Day in Vietnam. Is that correct? Different day. Okay. Ông tưởng là mình không có cái ngày lễ mẹ Việt Nam, nhưng mà thật sự thì mình cũng có cái ngày quốc tế phụ nữ, xong rồi có cái ngày lễ mẹ mà theo bên So, Vũ Lan là tháng 7 hả? In July. Okay. So we've been celebrating Mother's Day in the United States since 1914, so about 100 years. Coi như là cả 100 năm rồi đó, mình có cái ngày lễ mẹ này đã được 100 năm rồi quý vị. So to show you the importance of mothers. Bây giờ tôi muốn nói với quý vị cái tầm quan trọng của người mẹ. Can anyone tell me how long we've been celebrating Father's Day? Bây giờ ngày lễ cha đó thì mình đã thành lập là từ hồi đó tới giờ là bao lâu? As a national holiday. Giống như là cái ngày lễ toàn quốc đó, ngày lễ cha là bao lâu? Anybody want to guess? Quý vị có biết bao lâu không? No, less than that. Cô nói là 75 năm, nhưng mà ông này nói là ngắn hơn 75 năm. 1974. Năm 1974 mới là cái năm đầu tiên mà mình có cái ngày lễ cha. So only about 50 years. Coi như là khoảng 50 năm đó hả? Only about 50 years, national holiday. And then 1974. Cái năm 74 is actually Parents' Day. Thì cái đó là cái năm đầu tiên mà mình làm cái ngày mà lễ cho gia đình cả cha lẫn mẹ đó. So Mother's Day is the second day in May. Coi như là second Sunday in May, sorry. Cái ngày lễ mẹ đó là cái tuần thứ nhì của tháng 5 vào ngày Chủ nhật. Father's Day is the third Sunday in June. Cái lễ cha đó là cái tuần lễ thứ 3 của tháng 6. And Parents' Day is the fourth Sunday in July. Và cái ngày mà cho cha mẹ đó là cái tuần thứ 4 của tháng 7. And we get to celebrate all of that. Thì coi như là mình mừng hết 3 cái ngày đó luôn. It's good to see all the mothers wearing carnations. Tôi thấy những bà mẹ và có những cái bông hoa cẩm chướng, tôi rất là vui. I would like to ask everybody to stand up who did not have a mother. Xin quý vị, có ai trong này mà không có người mẹ không? Hãy đứng lên. Is there anybody here who is alive without a mother? Có ai ở đây mà không bao giờ có mẹ không? Không có, đúng không? Good. Now you know how important mothers are. Có nghĩa là mẹ quan trọng như thế nào? Ai mình cũng có một người hết. Yes, we all have mothers. Ai mình cũng có một người mẹ. And they're very special. Và họ rất là đặc biệt. Mine is 97 years old. Mẹ của tôi 97 tuổi. And still is an inspiration to me. Và vẫn là cái nguồn cảm hứng cho tôi. So let's study a little bit about mothers in the Bible. Thì bây giờ mình nói Kinh Thánh nói về người mẹ như thế nào? As we read in the scripture this morning, lúc mà mình bắt đầu buổi lễ buổi sáng hôm nay, mình có đọc Kinh Thánh cái điều răn thứ 5. As you know, the Ten Commandments are sort of divided. The first 4 for God, the last 6 for man. Thì quý vị biết đó là 10 điều răn đó là 4 điều đầu tiên đó là cho Chúa và 6 cái điều sau là cho người. And the first commandment for men is.
Và trong 6 cái điều đó, cái điều đầu tiên đó là cái câu số 5 đó là hãy tôn kính cha mẹ. Honor your father and your mother. Tôn kính cha mẹ của mình. So how does a child honor their parents? Bây giờ làm thế nào mà một đứa trẻ có thể tôn kính cha mẹ mình? Respect. How else? Mình kính trọng phải không? Mình làm gì nữa? Obey. Nghe lời. Vâng lời. Obey. Obey. Dạ. Okay. A child who respects and obeys honors their parents because they live in a way that brings honor to their parents. Thì cái đứa trẻ đó là tôn kính, hiếu kính và vâng lời cha mẹ, thì cái đó là cái điều nên làm đó. In the same way as children of our Father, cũng giống như là những đứa con của Thiên Chúa như vậy, we honor God mình cũng kính trọng Chúa, mình yêu thương Chúa, by living in a way that brings honor to His name. Thì thành ra đó là mình phải sống trong cái đường lối của Chúa. Not to earn His love. Không có phải là mình sống như vậy để mà Chúa thương mình. But because we know He loves us. Nhưng mà bởi vì mình biết Chúa thương mình trước. And we love Him. Thì thành ra là mình thương Chúa. And we want to honor Him. Và mình muốn tôn vinh Chúa như vậy. And so as mothers, as fathers, we need to teach our children the same. Và bởi như vậy mình cũng phải dạy cho con trẻ của mình giống như cái đường lối như thế. Just as you mothers give to your children unselfishly. Coi như là người mẹ cứ cho, không có bao giờ ích kỷ cái gì hết. God gives to us. Thì Chúa cũng vậy, Chúa cũng cho mình, không có ích kỷ cái gì. And loves us. Và yêu thương mình. And so we honor Him by returning that love and respect and obedience to Him. Bởi vì như vậy mình phải trả lại cái tình yêu thương đó và mình phải vâng lời. So who was the first mother? Bây giờ cái người mẹ đầu tiên là ai? Of the whole world. Người mẹ đầu tiên của tất cả nhân loại là ai? And who was the mother of the children of Israel? Who was the mother? Và ai là cái người mẹ của dân Israel? Of the Jews. Who's the mother of the Jews? Ai là người mẹ đầu tiên của dân Israel? Who was the wife of Abraham? Sarah. So they have the special privilege. Và coi như là họ có một cái quyền rất là đặc biệt. But remember, Sarah's first child, was born by a gift from God. Nhưng mà quý vị nhớ đó là cái người con đó mà bà Sarah bà có đó là cái phần thưởng rất đặc biệt Chúa cho bà. She was too old to have children. Lúc đó bà rất là già, bà không có thể nào có con được. And when God told her she was going to have a child, she laughed. Thì lúc mà Chúa nói là Chúa sẽ cho Sarah một đứa con thì bà cười. That's impossible. Bà nói là cái chuyện này không có thể xảy ra được. But God gave her a gift. Nhưng Chúa đã cho bà một cái phần thưởng, một người con trai. For every one mother here, every child He gives you is a gift. Quý vị, những người mẹ, những đứa con mà quý vị có chính là phần thưởng mà Chúa cho quý vị. Your child is not yours. Con của quý vị thật sự không phải là con của quý vị đâu. Your child belongs to God. Con của quý vị cũng thuộc về Chúa. He gives you a special place to raise your children. Chúa đã cho quý vị một cái cơ hội để mà cho những đứa con của mình lớn lên. Hannah là một cái người mẹ khác ở trong Kinh Thánh. Mother of Samuel. Là người mẹ của Samuel. Only had him 5 years. Chỉ có với đứa con của mình 5 năm thôi. And poured everything she had into him so he could be ready to serve God. Và đã đổ hết tất cả những gì mình có cho đứa con của mình trong 5 năm để sau đó đứa con có thể phục vụ Chúa. And we have 2 books in the Bible with his name. Và mình có 2 cái sách ở trong Kinh Thánh là tên của ông. Moses' mother. Và cái Moses mà mẹ của Moses đó. Only had him 12 years. Cũng chỉ có Moses có 12 năm thôi. But because of her teaching, her influence, her love. Nhưng chính vì cái tình yêu thương, cái sự dạy dỗ của người mẹ này. He was still able to choose God rather than
the religion of the Pharaohs. Thì thành ra nó chỉ có đứa con 12 năm nhưng mà cũng đã ảnh hưởng và đã cho đứa con mình cái quyết định đúng đắn trong cái tôn giáo. And became the great leader of the Jews. Và trở thành cái người lãnh đạo giỏi nhất. But there's one woman who's very interesting that we don't give enough credit to. Nhưng mà có một người mẹ mình ít nhắc tới. And her name is Ruth. Là cái người đó tên là Ruth. Ruther. Yeah. Now, there are two books in the Bible with women's names. Có hai cái sách đó, ở trong Kinh Thánh đó là tên của người đàn bà. Esther là một. But we don't know of her being a mother. Maybe she was, but we don't have that. Nhưng mà trong đó mình không có chắc là cổ có đã từng là người mẹ hay không. And there's Ruth. Và cái sách khác là Ruther. Now, the reason I think Ruth is interesting is, was she a Jew? Was she a Jew? Bây giờ Ruther đó có phải là người Do Thái hay không? No, she was a Moabite. Cổ là người Moab. She was sort of the enemy, right? Có nghĩa là cổ cũng giống như là kẻ thù của người Do Thái, phải không? Who was she the grandmother of? Who was her grandchild? Thì Or great grandchild? Really? ai là cháu của Ruther? King David. Đó là vua David, quý vị. King of the Jews. Là vua của dân Do Thái. But was she Jewish by birth? Nhưng mà Ruther không có phải là người Do Thái. Was she a Jew by birth? No. Bà không có sinh ra là người Do Thái. She was a Jew by choice. Bà là người Do Thái theo cái chọn lựa của bà. She followed her mother-in-law. Bởi vì bà đã đi theo cái người mẹ chồng của mình. And because of that choice, và bởi vì cái quyết định đó, she was accepted into the children of Israel, into their family. Và bởi vậy đó, được chấp nhận vào trong cái gia đình của Do Thái. And became an ancestor of King David. Và trở thành cái người tổ mẫu của vua David. Under whose lineage came Và sau đó Joseph, who was the father of sau đó là Joseph. The presumed father of Jesus. Và Joseph là giống như là cái người mà không có phải là cha, nhưng mà theo cái danh nghĩa là cha lúc đó là của Chúa Giê-su. So God includes this in the record of the Bible that the ancestor of Jesus is none other than Ruth, who was a Moabite. Có nghĩa là từ cái lúc mà từ cái quá khứ mà của Chúa Giê-su đó thì cũng đã có cái người không có phải là người Do Thái. So it is not your birth that determines if you are son or child of God. Có nghĩa là không có phải bởi cái sự sinh ra của mình mà mình là con dân của Chúa hay không. It is your choice to serve God. Cái sự quyết định của mình để mà mình theo Chúa. That brings you into the family of God. Thì đó chính là cái mấu chốt mà để mình vào cái gia đình của Chúa. When Jesus was preaching, thì lúc mà Chúa Giê-su đi giảng, his mother and his brothers, or Joseph's sons, anh em của Chúa Giê-su và mẹ của mình came and said, đến và nói rằng, you know, you shouldn't be preaching like this. đừng có giảng dạy như vậy. And Jesus said, well, who are my brothers and who is my mother? Thì Chúa Giê-su mới nói là ai là mẹ của ta, ai là anh em của ta. And he answered himself and said, those who believe in me. Ai tin sẽ là anh em của ta, cha mẹ của ta. So you are part of the family of God if you believe, if you follow Jesus. Coi như là tất cả chúng ta, nếu mà chúng ta tin Chúa thì chúng ta ở trong một cái gia đình. So we've all been adopted. Thì ai của chúng ta cũng là được nhận vào, không có phải bằng huyết nhưng mà bằng cái đức tin. Unfortunately, in this world, some are orphans. Mà trong cái hiện đại bây giờ thì cũng có nhiều đứa trẻ là không có cha có mẹ. Some don't have, their mothers are no longer alive. Some of us who are older have lost mothers. Và cũng có nhiều người trong chúng ta già cả và không còn, cha mẹ mình đã mất đi. But we always have our God, our Father. Nhưng mà có phải là khi nào mình cũng có Chúa không quý vị? To be mother to us. Để Chúa cũng như là cha mẹ của mình. To be our parent. Cha mẹ của mình. Another, what's
another synonym for mother. Và có một cái từ khác cho cái người mẹ. A word that describes a mother. Một cái chữ mà để diễn tả về người mẹ. Is the word love. Là cái tình yêu, tình thương. 1 Corinthians 13. Thì cái Cô-rinh-tô đoạn 13. You want to turn to it in your Bible, please. Xin quý vị dở Kinh Thánh, Cô-rinh-tô đoạn 13. Start with verse 4. Bắt đầu đó là từ câu 4, đoạn 13 từ câu 4. 1 Corinthians 13, verses 4 through 8. Câu số 4 cho tới câu số 8. Mothers are patient and kind. I know it says love. I'll use the word mother. Bây giờ đó, ổng đổi cái chữ tình yêu thương qua cái chữ mẹ đó quý vị. So mothers are patient and kind. Là mẹ nhịn nhục, nhân từ. They don't envy. Mẹ không có ghen tị. They don't brag. Không khoe mình. About themselves. Về mẹ. They can brag about their children. Mothers are not proud. Không có mẹ, không có kiêu ngạo. They don't behave inappropriately. Mẹ không có cư xử trái lẽ. They don't seek their own way. Không có kiếm tư lợi. They're not easily provoked. Không có nhạy giận. They don't take record of evil. Và không có nuôi dưỡng điều dữ. They don't rejoice in unrighteousness. Mẹ không có vui về điều bất công. But they rejoice in truth. Nhưng mẹ vui trong sự thật. Mothers bear all things. They go through everything and they continue to go on. Mẹ dung thứ mọi sự, tin mọi sự, hy vọng mọi sự. They believe all things. Tin sự mọi sự. They hope all things. Hy vọng mọi sự. They endure all things. Và chịu đựng mọi sự. Their love never fails. Và tình yêu thương của mẹ không bao giờ suy tàn. A mother is the closest representative to God on this earth. Thì có phải người mẹ là cái người đại diện ở trên trần thế này mà gần nhất cho cái tình yêu của Đức Chúa Trời hay không? From you, each mother comes a new creation. Mỗi người chúng ta sinh ra đó là một cái sự sáng tạo từ mẹ mà có được. Just as God has created each one of you. Cũng giống như là Chúa tạo dựng chúng ta như vậy. And from the very moment, and even before you came out of your womb. Cả khi mà mình chưa có sanh ra. Your mother loved you. Người mẹ đã thương con rồi. I want two young men. Tôi muốn có 2 người thanh niên lên đây. Bây giờ đó là Mẫn và anh Hoàng đó là cầm cái tờ giấy này, tờ giấy trắng nhưng mà quý vị thấy là nó có cái chấm đen ở giữa đó. Xin dở lên để cho quý vị thấy. Okay, so everybody tells me what they see. Bây giờ quý vị thấy cái gì trong này? Anybody else see anything else besides the dot? Thì quý vị mới nói là có một cái dấu chấm đen. Bunch of white paper. Và một cô khác nói là một cái dải giấy trắng. So the first thing most people see is the dot. Thì có phải là cái sự mà mình thấy đầu tiên đó là cái dấu chấm không? But what's the rest of it? Nhưng mà cái phần mà của cái này là cái màu trắng. The world may see your faults, the little dots. Cũng có như là thế giới có thể nhìn thấy mình, thấy những cái khuyết điểm của mình. But your mother looks at your heart and sees all this other part. Nhưng mà không có nhìn hết và họ không có thấy hết tất cả. That's how God looks at you. Có nghĩa là cũng giống như Chúa nhìn mình như vậy. Không có chỉ là nhìn lỗi lầm không thôi đó, nhưng mà nhìn hết. So just as the mother's love looks at. Cũng giống như là cái tình thương mà người mẹ dành cho con. Hopes all the time for good. Thì khi nào cũng hy vọng là cái chuyện tốt đẹp nhất. Sacrifices so much. Hy sinh rất nhiều. Because they see the good in you.
your children. Tại vì người mẹ nào cũng thấy cái điểm tốt trong những đứa con của mình. Now, is there any perfect mother? Bây giờ đó có ai á mà là người mẹ hoàn hảo hay không? Anybody here want to claim that perfect? Có ai trong này mà dám nhận mình là cái người mẹ rất hoàn hảo hay không? Hey, y'all. Mẫn chỉ và chị Sương nói chị Sương là hoàn hảo. Sometimes we children think of our mothers as perfect. They're not perfect. But my daughter, when she was 16, thought she knew everything. Lúc mà con gái của tôi 16 tuổi, con gái của tôi cứ nghĩ là nó biết hết tất cả mọi thứ. She was sort of what's the word? Rebellious. Kháng cự đó quý vị, chống lại. Because she thought we were too protective of her. Tại vì lúc đó là con gái của tôi cứ nghĩ là tôi và vợ tôi khi nào cũng bảo vệ, không có cho con làm cái gì hết. We wouldn't let her do the things she wanted to do. Chúng tôi không có cho con gái của tôi làm bất cứ cái gì mà con gái tôi muốn. And now she's all of 36 years old. Và bây giờ con gái tôi 36 tuổi rồi. She's just had a baby. Mới có con 2 months ago. 2 tháng trước. Now she says that children are not grown up until they're 24 or 25. Thì con của tôi mới nhận ra rằng là không có trưởng thành. They're not mature until they're 24 or 25. Con cái không có trưởng thành cho tới 24, 25 tuổi mới bắt đầu trưởng thành. This is from a girl who said at 16 that, oh, you don't know what you're doing. Đây chính là cái người con gái của tôi mà lúc năm 16 tuổi nói chúng tôi không biết làm cái gì. So children, even though you think you know everything when you're a teenager. Vậy thì các con ơi, bây giờ các con đang ở cái tuổi thành niên. Believe it or not, your parents still love you and want to care for you and guide you and protect you. Nhưng các con nên nhớ rằng cha mẹ của các con khi nào cũng muốn hướng dẫn và bảo vệ chúng con. So if there are any teenagers here who are có ai trong này mà 15, 16 tuổi mà khi nào cũng bực tức cha mẹ mình? No. Yeah. So take it from my daughter who's growing up. Xin hãy nhớ lại cái câu chuyện của con gái tôi. She also had a very interesting observation when she was 5 years old. Thì con gái của tôi nó cũng có những cái suy nghĩ rất là lạ lúc mà nó 5 tuổi. Remember, she was all of 5 years old. Lúc đó là mới có 5 tuổi thôi quý vị. And she was at kindergarten. Và lúc đó là đi học mẫu giáo. And one day after my wife picked her up from Một ngày kindergarten, kia sau khi mà vợ tôi tới để đón đi học về, she said, "Mommy, mẹ ơi, there are mothers who love their children but do not like their children." có mấy cái người mẹ kia thương mấy cái đứa con khác. And there are mothers who love their children Và có nhiều người mẹ thương những đứa con and show their love. và cũng san sẻ cái tình yêu thương. And my wife was puzzled and said, "What do you mean?" Thì người vợ của tôi nó nói là ý con làm sao? Well, these mothers who don't like their children, they leave them here in school. They don't pick them up like you pick me up. Thì coi như chắc là cái daycare này đó là có khi là nhiều khi 3 tiếng, cũng có nhiều khi là dài hơn. Thì thành ra là cô bé 5 tuổi này cứ nghĩ là ai á mà tới mà đem con về đó là thương, còn những người cha mẹ mà còn để con ở lại đó là không có thương con. So your children are watching you all the time. Có nghĩa là con trẻ của mình khi nào cũng nhìn mình hết quý vị. It's not just what you tell them. Không có phải là những gì mà miệng lưỡi mình nói cho con mình nghe không thôi đâu. It's how you live. Nhưng mà theo cái cách của mình sống như thế nào nữa. And the most important thing you can give your children Và cái quan trọng nhất mà mình có thể cho con của mình is your time. là cái thời gian quý vị. Yourself. Là bản thân mình quý vị. Now that's difficult. Và cái điều đó rất là khó. Because so many women have to work. Bởi cái điều khó tại vì người mẹ cũng phải đi làm. And so how are you a successful mother when you have to work, you come home, you're tired, and your children, if you have more than one is crying, one wants you to say, "Mommy, look at this." Làm sao mà mình trở thành cái người mẹ hoàn hảo, mình đi làm, rồi mình đi về nhà, rồi mình lo cho con, đứa này, đứa kia, đủ thứ hết. It is very difficult. Rất là khó quý vị. The most important thing Nhưng mà cái quan trọng nhất, I can tell you, tôi có thể nói cho quý vị nghe, is your inadequacy is made up by the power of God.
là những cái gì mà mình cho được đứa con mình, cái đó là từ cái quyền năng thiên thượng. If anything should drive you to your knees, Nếu mà cái gì mà làm cho mình quỳ gối xuống, it is to God to ask for His help to take care of your đó children. là khi mình quỳ gối xuống và mình phải hỏi Chúa để giúp đỡ mình. Because we are all imperfect. Tại vì tất cả chúng ta ai cũng không có hoàn hảo hết. We all need to learn. Tất cả chúng ta đều phải học hỏi. We all need to have more love of God in our lives. Và tất cả chúng ta đều cần cái tình yêu của Chúa cho cái đời sống của chúng ta nhiều. So we can love our children. Để mà mình có thể mình yêu thương con mình. And properly represent God to them. Và mình có thể mình thay thế Chúa để mà cho con mình biết những cái chuyện đó. So mother and father, Quý vị người mẹ và người cha need to model God by being pleasant, being courteous. Mình phải làm sao mà mình cho con mình thấy á, là mình thương con và mình tốt với con như thế nào. And that will, more than anything, win the hearts of children to you and to God. Thì cái đó là cái quan trọng nhất để làm cho con cái gần gũi với lại Chúa. Because it is so difficult in today's age, Chính bởi vì là cái ngày hôm nay nó rất là khó. it is even more important for the older women in the church Rất là khó để làm mẹ rồi đi làm, giống như hồi nãy ông nói đó, thì những cái người phụ nữ trong nhà thờ to be mothers mà để làm cho mẹ, để là người mẹ, to the members of the church. để là người mẹ cho cái nhà thờ của mình luôn. Now you have the wisdom, you have the time, Bây giờ mình có cái khôn ngoan, mình có cái thời gian, you have the experience mình có cái kinh nghiệm. to help others in the church. Những cái người mà lớn tuổi, mẹ lớn tuổi đó, mình có những cái đó mình phải giúp lại trong hội thánh. Paul speaks about this to Timothy. Thì Timothy, 1 Timothy, First Timothy quý vị, that's okay, you don't have to read it. Chapter 4. câu 4. He says, the older women of the church need to be the mothers of Israel. The older women of the church need to be the mothers of Israel. Cái người mẹ mà lớn tuổi trong nhà thờ đó cũng chính là cái người mẹ của dân Do Thái, của dân Israel. The influence of a mother Cái sự ảnh hưởng của người mẹ lasts for generations. là nó sẽ trải dài từ cái thế hệ này với thế hệ khác. In the Ten Commandments, Trong cái 10 điều răn, it says, nó nói rằng I will visit the sins of the father upon the children to the third and fourth generation. thì nói là cái ảnh hưởng là từ 3 cho tới 4 đời, phải không? Làm ơn 3 cho tới 4 đời. So, Có nghĩa rằng so our bad influence, nếu như mà mình có cái ảnh hưởng xấu đó, our bad character, mình là cái con người xấu đó, may affect the next 3 or 4 generations. cũng có nghĩa là nó sẽ ảnh hưởng của 3-4 đời. That is very sobering. Thì cái điều đó là cái điều rất là đáng buồn. But Nhưng mà the rest of the commandment says những cái câu kế tiếp trong cái đoạn đấy nói rằng that if you love God, nếu mà mình yêu thương Chúa that can last for 1,000 generations. thì cái điều đó nó sẽ trải dài cả ngàn đời. So the effects of sin may last a time. The effects of sin may last a short Có time. nghĩa là cái tội lỗi nó có thể nó chỉ là trong một cái thời gian ngắn thôi. But the effect of the love of God may last for eternity. Nhưng mà cái tình yêu thương của Chúa thì mãi mãi vĩnh viễn. And that's the importance. Và đó là cái câu quan trọng quý vị. Mothers and fathers are not working just for this short life. Mình đâu có phải làm việc chỉ cho cái đời sống ngắn ngủi này thôi đâu. Or even your grandchildren. Mà ngay cả như cháu của mình, Or even your great-grandchildren. dắt của mình. But you're working for eternity. Nhưng mà mình đang làm việc, cái con người của mình là cho cái sự vĩnh cửu. One of the important things is to make sure they have proper food, right? Một cái điều đầu tiên và đơn giản là cho con cái ăn uống đúng, phải không? Now, what if you had a beautiful new Mercedes car?
Bây giờ mình tưởng tượng mình có một cái xe rất mới, xe Mercedes đẹp. So it runs on gasoline, right? Thì xe thì cần đổ xăng ha. So what if you decided to put diesel fuel in the gasoline car? Nhưng mà bây giờ thay vì đổ xăng á, mình bỏ cái dầu diesel vào á. How well would it work? Bây giờ nó có cái xe có chạy được nữa không? Very well. No, cái xe không có chạy được. What if you put water in there? Water is good for you, right? Nước là tốt, phải bây giờ đổ nước vô xe chạy được không? I don't think it would run very well, right? Không có được quý vị. So a mother, father need to learn what's the proper food for your children. Mình phải học cách để mà cho con cái mình ăn uống đúng. If you give them bad food, nếu mà mình cho con cái ăn mấy cái đồ xấu, can you blame them if they don't behave correctly? Thì sau đó mình làm sao mà mình đổ thừa là tại sao con không có những cái hành động tốt? So you need to learn, you need to educate yourself on what is proper nutrition. Thành ra là mình phải học hỏi và mình cho con cái ăn đúng. The same thing with discipline. Cũng giống như là kỷ luật dạy. Okay, so I have a flower. Bây giờ tôi có một cái cây hoa. And it's growing. Nó đang lớn lên. And I want to beat it so và that bây giờ it tôi đánh cái cây hoa này. How pretty will the flower be? Quý vị nghĩ cái cây hoa nó có còn đẹp đẽ nữa không? Not very pretty. Không có đẹp đẽ đâu quý vị. So what do we do with plants or flowers? How do we grow them? Thì bây giờ mình làm sao mình cho cái cây nó tăng trưởng lên? Give them water. Mình cho nó uống nước. Give them a little bit of food. Cho nó ăn cái phân bón. And we give them sunshine, right? Mình cho ánh sáng mặt trời. And even some people like to talk to the plants. Có nhiều người còn nói chuyện với cây nữa. And with that care, they grow. Thì lúc mà mình làm hết tất cả mọi thứ như thế, cái cây nó lớn lên. Sometimes you have to protect them from wind. Và nhiều khi á, mình phải chặn không có cho gió. And some plants don't like a lot of sun, so you have to give them more shade. Mà nhiều cái cây á, lại không có thích ánh sáng mặt trời nhiều, mình phải bỏ nó vào trong cái chỗ mát. And you watch the plant and make sure that the bugs don't eat it. Mình nhìn cái cây mình make sure là không có cái con gì nó ăn cái cây này. The same way you protect your children. Cũng giống như vậy cho những cái đứa con của mình quý vị. But you're not a servant to the child. Mình không có phải là tôi tới cho đứa con của mình. But you give them all the ingredients, all the necessities they need to grow. Nhưng mà mình phải cho đứa con hết những thứ cần thiết để cho đứa con nó lớn lên. If you have a tomato plant that wants to grow this way. Nếu mà bây giờ mình có một cái cây cà chua mà bây giờ nó qua bên này. You support it and guide it so it grows up. Thì mình cũng phải còn kéo cái cây đó lại để nó lên thẳng. Do the same for your children. Cũng giống như là con trẻ quý vị. So I don't know if you want to write this down. Bây giờ tôi không biết quý vị có muốn viết cái này xuống không? Because it's difficult to know everything. It's impossible to know everything. Coi như là không có thể nào mình biết hết tất cả mọi thứ. But two resources for adults, for parents. Nhưng mà có hai cái Quỳnh nghĩ là sách đó mà hay nhất cho cha mẹ. Focus on the family. Là phải dành thời gian cho gia đình. There's some good books by a doctor named Dr. Kevin Lehman, L-E-H-M-A-N. Thì có một cái quyển sách là của ông Lehman. So very practical. Thì cái quyển sách này nó rất là thực tế. Christian. Ông là người tin Chúa. Guidance to how to be a best. Và có những phương hướng để làm sao để dạy con. The most important thing for a mother or father. Và cái quan trọng nhất cho người mẹ và người cha. Is spending time. Dành thời gian của mình. Knowing your child. Để biết về con của mình. Knowing their problems they have. Biết về những cái ưu tư mà con mình đang có. Knowing their things that they're good at. Biết những cái điểm tốt mà con mình có thể làm được. Knowing their individual tendencies or what they like. Biết mỗi đứa con mình muốn cái gì. Knowing what they don't like. Biết những đứa con cái gì mà nó không có muốn. We didn't come into the world with an instruction manual. Mình đâu có phải là mình sinh con ra và mình có một cái quyển sách. Because we're not robots. Thì tại vì mỗi người của mình không có phải là
không có phải là người máy đó. We have minds that can change, and we have minds that can make decisions. Mỗi cái người mình có cái não và mình thay đổi và mình quyết định từ mỗi người khác nhau. And it's only by knowing your children that you can know the best way to approach them to help them. Bởi vì vậy mình phải biết con mình kỹ thì mình mới dạy con mình được. So there are those who have their parents still, have their mother still. Quý vị ở đây, nếu có ai vẫn còn có cha mẹ của mình, We can celebrate Mother's Day. mình sẽ tôn cái ngày lễ mẹ này, tôn vinh ngày lễ mẹ này. If you have lost a mother, Nếu trong vòng chúng ta có ai không còn mẹ nữa, you still have God to take care of you. quý vị ơi, mình cũng vẫn còn có Chúa và Chúa cũng đang bảo bọc mình. You have the mothers of this church to adopt as your mother. Có phải là cái nhà thờ cũng giống như là người mẹ cho mỗi người chúng ta. And for you mothers whose children if you've lost a child, which is terrible. Và cũng sẽ có, nếu ai trong đây đã từng là người mẹ nhưng mà con của mình đã mất rồi, Or your children are grown. hoặc là con của mình lớn lên rồi, Looks like there's plenty of children here that you can adopt as being mothers. thì có phải là mình cũng coi những đứa trẻ trong gia đình trong cái nhà thờ này cũng giống như là con nuôi vậy đó. And the youth, you can be brothers and sisters, older brothers and sisters to these children. Và những những người thanh niên cũng coi những cái em nhỏ như là anh em của mình. And that's how we'll get to heaven as a family. Bởi vì chỉ có như vậy, mình làm như vậy thì mình mới lên thiên đàng cùng với Chúa và chung với nhau như là một gia đình. And Jesus will welcome you. Và Chúa sẽ rất là vui mừng khi mà gặp mình. Here are you, and here are your children. Mình và con của mình nữa. And we will all celebrate around the throne. Và lúc đó thì mình sẽ vui mừng trong cái ngai của Chúa. Praising God for loving us and saving us. Ca tụng Chúa. Thank you. Cảm ơn quý vị.